bên trái phía này. So here in the abdomen, stomach. Dạ dày trong bụng. Descending aorta. Động mạch chuỗi xuống. IVC. Cái tĩnh mạch chuỗi dưới. And then I do the sweep. Và chúng ta quét lên. And the heart's on the same side. Chúng ta thấy là cái tim nó nằm cùng một bên. And it's hard to tell for sure, but the axis looks pretty normal here. Khó mà nói chính xác 100%, nhưng mà có vẻ như là cái trục tim nó bình thường. So we either try to optimize this. I think I'm going to stay here, but I can optimize the image by bringing this in. Sẽ tối ưu hóa cái màn hình bằng cách là chúng ta giảm lại cái độ rộng để tăng cái frame rate lên. And then I'm going to zoom in. Và chúng ta sẽ zoom. And now I'm going to push harder. Và bây giờ chúng ta đè mạnh hơn xí để là cái tiếp xúc nó tốt hơn. So you can. So I'm going to freeze at one point. So we can start to see. This is the left atrium, of course, and there may be pulmonary veins. Tĩnh mạch phổi. And I'm thinking to myself, if I put color on, one vein should be here and it should be blue. Khi mà chúng ta nghĩ là đó là cái tĩnh mạch phổi, và khi nếu bỏ màu lên chắc chắn nó sẽ phải là màu xanh nếu nó là bình thường. So now I'm going to try, see if I can show it. Vậy ta bỏ màu lên, coi thử cái màu xanh hay không. Đó. And you see it there. Cái màu xanh đó chúng ta thấy đó là cái tĩnh mạch phổi bên phải. So we're seeing at least one vein here. Thì ít nhất chúng ta thấy một cái tĩnh mạch phổi đổ về nhĩ. Okay. Want to move the box? No. I'll do it. Yeah. So it's all a matter of optimizing the color. This is not optimized, but. Bây giờ chúng ta sẽ coi là cái điều chỉnh cái màu sao cho nó tối ưu. All right. Now the baby is helping us out. I'm actually moving a little bit over. Here's the window I'm getting. I'm going to move in the maternal abdomen. Chúng ta sẽ tịnh tiến cái đầu giò. From here. Nãy chúng ta thấy là phía ở cái đáy tim nhiều hơn, bây giờ chúng ta tịnh tiến đầu giò qua bên phải một xí, tức là ra trước của bệnh nhân, của thai nhi, thì chúng ta sẽ thấy cái thốc nó rõ hơn. Now I may try to make this better by having the mother turn a little bit, but I don't want to lose this position. So here, ta giữ vị trí này. I'm using two hands. Để giữ hai tay luôn. To see the inflow. Để coi cái đường vào. So actually what you might be noticing is that I haven't looked at the whole four chamber at one time, and that's often the case, that you have to look at one part of the four chamber at a time because the image may be so difficult you have to do one part at a time. Đôi khi chúng ta không thể nhìn thấy được cái mặt cắt 4 buồng một lần luôn, 4 buồng một lần, thì chúng ta phải nhìn từng phần trước. For instance, here I could see the lower part of the atrial septum is intact, and here's the foraminal valley. Cái phần dưới của cái vách liên nhĩ ở đây, và chúng ta thấy đây là cái lỗ bầu dục đây. You can see here the pulmonary vein coming in here. Chúng ta thấy cái tĩnh mạch phổi nó đổ về đây. Now this is a good view. Đây là một mặt cắt tốt để mà you can see the inlet septum. Để xem cái vách. You know it's inlet because the tricuspid valve and mitral valve. And it's intact. It's completely intact. Cái phần buồng nhận của vách liên thất này nó hoàn toàn là bình thường. This is a normal finding that we see between the left pulmonary vein and the left atrial appendage. Giữa cái tĩnh mạch phổi và cái tiểu nhĩ, là đây là cấu trúc bình thường. Cái G này là G bình thường. So when we see this rules out TAPVR. Nếu chúng ta thấy được cái G của Medin này thì chúng ta có thể loại trừ luôn cái tình trạng là bất thường hậu lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn. So here I can look at the inlet septum. Chúng ta khảo sát cái vách liên thất.
cái phần buồn giận đó. Yeah. So now I'm looking notice that I'm perpendicular. Chúng ta thấy cái tia nó đi vuông góc này. Chúng ta khảo sát được cái vách này rất là tốt. And I've optimized the color and the angle and the image to look for a VSD. Chúng ta sẽ điều chỉnh cái màu để làm sao đó chúng ta phát hiện được cái thông liên thức. Now I use two hands to open up the left ventricular alpha tract. Sử dụng hai tay để mà chúng ta giữ cái đầu giò tốt để chúng ta phát hiện được cái đường thoát của thất trái đây. Notice the aortic valve nice and thin and delicate in the Động mạch middle. phổi rất là mạch chủ rất là tốt. And notice it disappears during systole. Trong phần thị tâm thu thì chúng ta không thấy luôn. Mà thị tâm trường hồi nãy chúng ta thấy nó đóng lại. And notice the septum, this is the membranous septum in the alpha tract, it's intact. Và cái phần này á, nó hoàn toàn là nguyên vẹn, nó không có bị khiếm khuyết. But the only way I can see that, because the image is difficult, because I don't have much fluid here, is by pushing a little hard with two hands. Vì chúng ta thấy ở cái phần này thất phải chúng ta không thấy rõ, bởi vì ở đây chúng ta phải đè rất là nhiều, cho nên nó có vẻ nó hơi xíu. Now here, I just opened up and I saw the pulmonary valve opening and closing. Ở đây là cái van động mạch phổi đóng mở rất là bình thường. Đây là van động mạch phổi đóng, Open mở, and close. đóng. There it is. Nice. Để nó xoay một cái là rất là phối hợp. So here I could just stay here all day. See, this is a beautiful left ventricular alpha tract, nice and normal. Chúng ta thấy được cái đường thoát rất là đẹp. And now we want to color to make sure. First you do 2D, but Đầu tiên then chúng ta sẽ sử dụng 2D, sau đó chúng ta bỏ màu để coi thử có vấn đề gì khác, cái thông tin gì khác nó xuất hiện ở trên màu hay không. I'm looking for valvular regurgitation and I don't see any. Không thấy hở van. Here again, it's the ridge I mentioned to you between the left cái and G đây, G bình thường. That's a normal, nice finding to see, and here's the atrial Và septum. đây là cấu trúc bình thường, mà nếu chúng ta phát hiện được nó là chúng ta tương đối là vui, bởi vì nó sẽ loại trừ được cái bất thường hậu lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn. Now I'm turning into a short axis. Chúng ta quay qua cái mặt cắt trục ngắn. I can color that a little bit. Bỏ màu vào chúng ta sẽ thấy để khảo sát cái vách đây. So I need to figure out if that's artifact. I think that's artifact. So Ở đây chúng ta thấy có màu đây là có vẻ là như giả ảnh, xảo ảnh ở đây. Mình phải điều chỉnh cái màu. Yeah, I think that's artifact. It's just. Here we go. So now I take that off and I look here. See what we. So let's see. I'm going to have the mother turn onto her left Bây side. giờ chuyển cho mẹ nằm nghiêng qua bên trái. Can you go more? Nghiêng nữa. Keep on going more. So now it's a little deeper, but I'm getting a different angle. Here we go. Bây giờ thì cái tim nó nằm sâu hơn, nhưng mà chúng ta sẽ có một cái góc khác, cái góc độ khác để mà khảo sát tim. So this I'm pushing with two hands and I moved the mother. That's how I got this different view. Chúng ta sẽ quay, do nhờ chúng ta sử dụng hai tay, chúng ta xoay cái tư thế mẹ, cho nên chúng ta sẽ có được một cái góc khác để mà khảo sát tim. So with two hands I got the three vessel view. If we come Chúng ta back thấy to có mặt các ba mạch máu. here's the. So again, this is a tough baby. So we do one piece at a time. Whatever I can see, I get it. And then in my mind, I remember what have I seen and what have I not seen. Trong đầu mình sử dụng một cái bảng kiểm ra trong đầu rồi và theo trình tự rồi, nhưng mà bây giờ khó, cho nên chúng ta sẽ đi từng
cái vùng khác nhau, sau đó chúng ta sẽ kiểm tra lại là mình có làm phần nào rồi, phần nào chưa làm thì chúng ta tiếp tục làm. I'm not thinking what views have I seen or not seen. I'm seeing what structures have I seen well enough or what structures have I not seen well enough. Tôi không dựa vào cái việc là chúng ta sẽ coi chúng ta cắt mặt cắt nào rồi, mà tôi chủ yếu dựa vào cái cấu trúc nào tôi đã khảo sát tốt, mà cấu trúc nào chúng ta chưa khảo sát thì chúng ta phải tìm cách khảo sát nó. So here's I'm showing that it's a left arch by going. You just follow this aorta as I move. Follow that up. Theo đó. Here it is over here. Watch it. Then it comes over to the side. Và qua đây. And what's this? Đây là cái gì? It's the trachea. Đây là cái khí quản. So it's a left aortic arch. Như vậy là cái quai động mạch chủ nó quay sang trái. Now this, I love this. This is I'm using two hands and I have the mom turn and I need to get around the arm, but you can see. Now I want to see the mitral valve and tricuspid valve. Ở đây chúng ta sẽ cố gắng khảo sát cái van hai lá và ba lá. You can see the tricuspid valve. Nhìn thấy cái van ba lá. And the mitral valve and hai lá. Yeah. And then we can color. Oops. Chúng ta sẽ sử dụng màu. So I'm looking for tricuspid regurg. Tôi coi thử có hở van ba lá hay không. So I'm not seeing tricuspid regurg. I'm not không seeing. Thấy hở van ba lá, chúng ta chuyển qua van hai lá. So you can see no mitral regurg, no tricuspid regurg. Không có hở van hai lá luôn. No aortic regurg. Không có hở van động mạch chủ. No pulmonary. Then I'm looking. Now I'm going to look at the angle. If I want to look at the septum, I'm going to move on the internal abdomen a little bit, except the arm's in the way, but now to get Thấy perpendicular. cái tay nó cái che cho nên chúng ta sẽ thay đổi đó, tay nó đi ra. Here's short axis. Cái trục ngắn. Pulmonary valve. Van động mạch phổi. See the pulmonary valve. Van động mạch phổi đây. Cái giờ quá là cái van động mạch phổi. Freeze that a second. Vừa rồi là cái động mạch phổi phải. So, this is the tricuspid valve, the pulmonary valve. You can see the distance. Có khoảng cách đây. Now, I like to show the main pulmonary artery. Cái thân động mạch phổi. A lot of people say it should bifurcate into the right and left, but really we want to see it trifurcate into the Nhiều right. người muốn nhìn thấy cái chia đôi, nhưng mà thực sự chúng ta sẽ thấy chia ba. And so trifurcate into the right and the left. Phải, động mạch phổi trái. And then the ductus. Và cái ống động mạch đây. Right, left 1, ductus. 2, 3, phải, trái, ống động mạch. Like in this patient, it's often hard to separate the left from the duct. Chúng ta sẽ thấy đôi khi chúng ta sẽ khó phân biệt giữa cái nhánh trái, động mạch phổi trái và cái ống động mạch. This is also a good view to look to see if it's a bicuspid aortic valve. Ở đây chúng ta sẽ dùng để mà khảo sát cái van động mạch chủ coi thứ ba lá hay là hai lá, cái này hai mảnh. But I haven't looked at that yet. Tuy nhiên hiện giờ chúng ta chưa khảo sát nó. So here's the baby's moved into a nicer position. I'm still using two hands because I need to push pretty hard. Tôi vẫn sử dụng hai tay, mặc dù đứa trẻ nó có tương đối là hợp tác, nhưng mà vẫn giữ được cố gắng giữ cái tư thế nó tốt. Let me see if I can get the aortic arch. Chúng ta sẽ cố gắng tìm cái cung động mạch chủ. There's the SVC. Tĩnh mạch chủ trì. Often you'll see the azygos. Let's see. Yeah, see that? Ở đây là cái gì? Cấu trúc tĩnh mạch gì?
This is the azygos Đây là coming azygote, into the SVC. cung cái azygote, cung có động mạch, cái tĩnh mạch đơn nó đổ về phía phần trên của cái tĩnh mạch chủ trên, để đổ về tim. Bifurcation. I Chúng want ta to thấy hai try. cái nhánh này, nhánh phải, cái nhánh phải bên này, nhánh trái đây. Đấy. Nhánh phải, động mạch phổi phải, nhánh trái. Bây giờ lộn với lại cái ống động mạch, với động mạch nhánh trái đây. So I wasn't looking for this, but I was trying to open up the branches, but you could look at the aortic valve. Tôi cố khảo sát cái động mạch phổi, nhưng bây giờ chúng ta coi cái động mạch chủ trước. This is the right, and Lá this is không the vành, left lá cusp, không vành, lá vành phải và lá vành trái. like a Mercedes sign. Chúng ta thấy giống như là cái hình của Mercedes, cái ngôi sao của xe Mercedes. And watch it open. It's not the best picture, but it looks okay. Not the best picture. But Thực sự đây là không phải là hình ảnh tối ưu, nhưng mà chúng ta vẫn thấy được cái động mạch chủ này, cái van động mạch chủ này là 3 mảnh. let's see if I can show the aortic arch. Giờ cố gắng chúng ta khảo sát cái cung động mạch chủ. Tough position. Chúng ta thấy hơi khó. There. Đây. Cung động mạch chủ. Có chừng đó không? Okay, so this is the aortic arch. Cung động mạch chủ. And what's this? Cái này là cái gì? That's the PDA, yeah, going in to the aortic arch. Chúng ta thấy đây là cái ống động mạch. There's the ascending aorta. Cái động mạch chủ lên. Đây là động mạch chủ lên này. Here's the bifurcation. Cái hai phân đôi của động mạch phổi, phải trái. And then the ductus is higher up, so I'll show you. Cái động mạch, cái ống động mạch nó cao hơn, nó nằm cao hơn so với là cái nhánh trái. So you start off with the bifurcation into the right and left, Phải trái. right and left. And then I'm going to come up Và mình đi lên xí and see the ductus. và chúng ta thấy cái ống động mạch. So sometimes it's just the babies may not be able to see a trifurcation in one. Đôi khi chúng ta sẽ không thấy được cả cái 3 cái nhánh đâu. But so now I'm thinking, what have we've seen situs, I'm looking through the heart segmentally and all the parts to see what have I seen and what I have not seen. Như vậy là bây giờ chúng ta ngồi suy nghĩ lại cái phần nào chúng ta đã coi rồi, hầu như là situs, cấu trúc của tất cả những cấu trúc của bên trong chúng ta đã coi xong rồi. So I think we've seen everything. Is there something else anyone want me to show before we move to the abnormals? Các anh chị có muốn giáo sư trình diễn cái gì không trên cái bệnh nhân này, trên khi thai gì này? Bây giờ chúng ta thấy hết rồi, tất cả cấu trúc từ tĩnh mạch đổ về hệ thống phổi, nhĩ, các lá van, thất, rồi kết nối thất đại động mạch, cái đường ra cung. Just want to show the mitral valve. Đây chúng ta muốn chỉ cho chị thấy cái van hai lá. This is mitral valve and the aortic valve. They're touching each other. This is what we call mitral aortic continuity. See? Đây chúng ta thấy đây là động mạch chủ nha, van hai lá. Ở đây chúng ta thấy có sự liền lạc rất là đẹp cái này.
nó không có một cái cấu trúc gì mà nó chen vô giữa đây, cho nên nó gọi là cái liên tục van hai lá động mạch chủ. And notice the mitral valve, as we talked about, it angles towards the septum. Và khi mà cái lá van hai lá nó mở ra thì nó không có đập vào cái vách liên thất này mà nó hướng ra cái phía xa. Does not touch the septum. It angles towards the free wall rather, not the septum. It does not go towards the septum, whereas the tricuspid valve. Ngược lại thì cái van ba lá chúng ta sẽ thấy ở đây nó sẽ đụng vào cái vách liên thất, cái mặt phải của vách liên thất. See, look at the angle of the tricuspid valve. Đây, cái lá vách của van ba lá đây, anh chị thấy đó, nó sẽ đập vào đây. It's angling towards the septum, not this way. Nó không có đi ra hướng này. And you could actually người ta thấy cái này đó, cái lá vách của van ba lá chỗ này. See, there. It's not this way. Nó không đi qua đây. And you could also see that the RV is more, I think we're going to finish up just a little bit more, now the arm's in the way. So maybe we'll go to the next. I've been pushing pretty hard. Chúng ta qua cái trường hợp tiếp theo. Oh, wait. Okay. I already did. I can talk. So the conus, unless I could, you want me to show? Yeah, thank you. Let me show it one more time. So we talked about the conus. I showed you before the mitral aortic continuity. That means there is no conus in the outflow portion of the LV. That's why the mitral valve touches the LV. It's in continuity with the LV. Right? Let's see. Chúng ta nói, giáo sư sẽ giải thích một xí về cái conus, tức là cái conus mình dịch ra tiếng Việt có thể dịch phễu hoặc là nón, phễu hay nón nó đều là từ cái chữ conus ra. I'm always trying to optimize image. Đang tối ưu hóa cái hình ảnh này. Well, this will do for now. This just shows you it's not as good as before, but the mitral valve. Cái hồi nãy chúng ta thấy là cái van hai lá với là động mạch chủ nó liên lạc với nhau. Cái này. This is the hinge point in the mitral valve, and it's very close to in continuity with the hinge point of the aortic valve. Này cái điểm là điểm bám và điểm xuất phát của van hai lá và cái điểm bám xuất phát của van động mạch chủ nó sát với nhau, nó không bị cách trở. Now in contrast, here's the tricuspid valve on top. Chúng ta thấy ngược lại thì chúng ta thấy van ba lá này. And to get to the pulmonary valve is way up here. Và để mà lên tới van động mạch phổi thì nó có một khoảng cách rất là xa. So there's a distance. Là chúng ta có khoảng cách giữa van ba lá và van động mạch phổi. I showed before the distance. There's the PAs. So, I'm getting in right now. It's not cooperating. Sorry. Maybe I'll do it on the Trước đây chúng ta có hình rất là đẹp nhưng bây giờ là rất là khó. Thôi có lẽ là chúng ta chấm dứt. Maybe I'll show it on the next. Có thể là cái ca sau chúng ta sẽ thấy. It's very nice.
Okay, the next baby is at 29 weeks and seems like has a complex form of heterotaxy. So we're going to look at this baby. 29 tuần và có khả năng là có cái hội chứng đồng phân nhỉ. And look at the baby one part at a time. So actually I'm going to start with the scan area. Just go back to Alright, so first I'm going to see the baby's position. Baby's up here. Baby's head is up here. Cái đầu ở phía trên. Yeah. This is tough. Tough. Head's here. Tay. Can you turn on to your left side? No. Quay qua bên trái. Even more. Quay nữa. Then can you come a little closer? Come on, down this side. No. So when they're in a tough position, it takes much longer. Nếu như mà cái tư thế nó không thuận lợi thì rõ ràng là chúng ta sẽ mất rất là nhiều thời gian. I don't know if we want to start with the other one, or do you want me to start with this one? It's up to you. Có thể là mình sẽ Might make làm more một cái sense to khác. start with the other one. This is going to be Làm một another cái khác very khi quay trở lại challenging. cái này. We'll do it right after. Okay. Yeah, I'll try this one. Not this one. The one we had. Yeah. Yeah, no. You have the other one I had. Yeah. Doesn't look good there. Well, pick one you like. Pick the car you like. I'll try. No, you pick what you think is best of them. Okay. Màu này nó phải. Okay. That's good. This doesn't have that. Yeah. Is that okay? Màu đỏ nó vẫn ấm hơn. Dù nó sáng hơn. Đúng không? Làm đẹp đó. Is that okay? Is that okay? Okay. Okay, so baby's head is here. Đầu ở đây. So the baby's spine is over here. Cột sống. So this should be the baby's left. Bên này chắc chắn là bên trái của cái trẻ là bên phải. This is the right. Trẻ nằm về cái ngôi đầu, nằm nghiêng qua phía bên phải của mẹ. So I'm not seeing the stomach. I don't know. Maybe that's the stomach. Đây có thể là dạ dày.
descending aorta. và mạch chuỗi xuống. I'm not saying, no, that's IVC. It's a bad position, so I may. And now here's the heart. Và thấy cái tim nó Does that look normal? bình thường hay bất thường? The angle is not normal. Cái góc này giống như là 90 độ hay 90 độ. Looks like left axis deviation. Nó cái trục tim nó lệch trái quá mức. So it looks like the IVC and descending aorta are okay. Tĩnh mạch chuỗi xuống này nằm trước, cái động mạch chuỗi xuống I'm not seeing the sau. stomach. So maybe I'll have her turn. Can you turn onto your left side? Nằm nghiêng trái. Good. This one's also very good, and when I pushed, it started to slow down, so I can't push that hard. Khi mình đè xí cái nhịp tim nó xuống. Các anh chị làm ơn tắt cái chuông điện thoại. Vừa nó tắt chuông là chuông reo. What did he say? What did he say? No, I just remind people to switch off the ring bell. So unfortunately, the leg or arm, whatever that is in the way. So that's okay. I'm using two hands. We're going to need to look at this heart. Cái tay của mình nhấn trên, nhưng mà dù sao nữa thì mình dùng hai tay mình đè xuống xí. Ý là hai tay đè. Alright. So we're going to see parts of this heart a little bit. Now this is something coming off anteriorly, and this is an example of real life when it's tough to see the heart, so I'm just going to look at one part at a time, get that, and then move on. So Cái đây là một cái ví dụ để tôi làm. Ví dụ như mình không thấy được toàn bộ cái tim đi theo cái trình tự được, thì chúng ta sẽ thấy cái phần nào chúng ta thấy, sau đó chúng ta coi như cái cấu trúc đó chúng ta khảo sát, còn phần nào chưa khảo sát được chúng ta sẽ quay trở lại làm sau, và sau đó chúng ta sẽ kết nối nó lại từng cái mảnh ghép để mà tạo thành cái bức tranh. So here's the either aortic or pulmonary valve that looks well formed, and then one big vessel coming up. Cái này có thể là cấu trúc động mạch chủ hoặc là phổi, nhưng chúng ta thấy là cái van nó tương đối là tốt, cái kích thước của cái động mạch này nó tốt. So it's very anterior. Rất là nằm ra phía trước. I'm not sure, but I think it may be aorta. Không chắc 100%, nhưng mà khả năng đây là cái động mạch chủ. And then I'm starting to see a second vessel here. Và cái mạch máu thứ hai đây có thể là But đây là chủ, nếu đây là chủ thì đây là phổi. So I'm going out of order, but that's just because it's the baby's tough. Mình đi không theo cái trình tự, nhưng mà bởi vì do cái tư thế của trẻ này mình bắt buộc phải không theo trình tự. Now here's the tricuspid valve here. Và lá này. And it looks like there may be a dilation of the coronary sinus. Đây có thể là cái xoang vành bị giãn. So this second vessel, if it is a second vessel or great outflow, it's below this valve, so it's not coming off of this. It looks like it may be coming off of the heart. Cái này có thể là cái nhánh thứ hai, nó đi từ tim, hai cái này nó từ buồng. So I can try putting color on. Mình sẽ bỏ màu vào xem. So it shows there's no leakiness of this valve. Ở đây chúng ta thấy là cái van này nó không có bị hở. And it looks like if this is aorta, it's a left arch because it's coming back over here to the left of the trachea. Nếu như đây là động mạch chủ thì cái động mạch chủ này nó có quay động mạch chủ bên trái, bởi vì nó nằm từ bên này, bên phải nó lọt qua phía bên trái đây. So now I'm starting to look at the second great
vessel. Bây giờ mình sẽ coi cái đại động mạch thứ hai ở đây. And it looks like there's flow going prograde in a normal direction. Chúng ta thấy có cái dòng màu qua bình thường từ trong tim đi ra. So again, you can see this looks like it's a dilated coronary Này sinus. có vẻ giống như là cái xoang vành bị giãn. But it looks like the two great arteries outflows are coming off the same ventricle. Như vậy là ở đây chúng ta thấy có vẻ là hai cái đại động mạch xuất phát từ một cái mũ thấp. This ventricle, probably a right ventricle, maybe. Có thể đây là thấp phải. So here, looks like we have Cái tĩnh mạch. maybe this may be a LSVC Cái này có thể là tĩnh mạch chu trên bên trái, nó đổ vào xoang vành, nó đi qua bên to phải. the coronary sinus. Đây là cái xoang vành, vừa rồi đó là xoang vành. You can see here the left ventricle Cái thất trái đây is small rất là nhỏ compared to the right. so với lại thất phải phía bên kia. Here I'm looking for a VSD. Khảo sát tôi có thông tin thấp hay không. Now you can see the left ventricle is so small. Mình nhìn thấy cái thất trái nó nhỏ. You can see the dilated coronary Đây, sinus. cái xoang vành giãn. Đó, ở đây mình thấy rõ là cái xoang vành giãn đó. Now I'm going to try to open up see that's the second. Mình sẽ cố gắng khảo sát cái nhánh, cái đại động mạch thứ hai dưới đây, coi đó là cái gì. You can see there's one great artery. Đây, động mạch thứ hai, There's a second. cái 1, 2. And they're both having prograde flow. Và cả hai đều có cái dòng màu đi tương đối là bình thường. But we haven't seen the pulmonary valve very well. Tuy nhiên mình nếu đây là động mạch phổi thì mình chưa thấy cái van nó rõ. So it looks like this. This is probably the pulmonary valve. We know it's opening because we see the flow, but I just haven't shown it very well. Mình biết là cái van này nó sẽ là van nó mở, nó không bị tắc hoàn toàn bởi vì có dòng màu qua, nhưng mà rõ ràng là trên 2D mình chưa thấy chưa chỉ được cái việc mở van trên 2D. Trying to open up
to show that it's aorta, to see if I could show the head and neck vessels. Mình cố gắng coi các mạch máu đầu mặt cổ. You can start to see them. Đây, There's one. một. There's the LSVC again. Cái tĩnh mạch trụ trầy bên trái. Now come back and just look at different view, a different window. Giờ quay trở lại coi một cái số mặt cắt khác, bởi vì trên kia mình không Corneal thấy. sinus. You can see the mitral valve is small. Van hai lá nhỏ. We haven't looked at the mitral valve well, but at some point we need to look at the mitral valve very well. Mình chưa thấy rõ cái van hai lá, nhưng mà bây giờ mình làm sao đó mình phải khảo sát cho được cái van hai lá. I'm still not seeing the stomach. Từ nãy giờ chúng ta vẫn chưa thấy rõ được cái dạ dày. But that mitral valve looks small, and I need to look at it from the other angle to see how Mình well phải xoay it's qua working. một cái góc khác để mà khảo sát cái van hai lá một cách chi tiết hơn. And I'm not seeing much of a atrial septum. There may be a common atrium. Mình không thấy phần nhiều của cái vách gọi là vách nhĩ thất ở đây, thì khả năng đây là một cái nhĩ thất. See, look how small. Chúng ta thấy Trying to open up the mitral valve. mình thấy cái van hai lá rất là nhỏ, nhưng cuối cùng để cố gắng tập trung focus vào cái van hai lá này. Mình thấy van hai lá này. This is the mitral valve. Watch it open. Mở đóng. It doesn't open normally. It looks like it's Đó là nó mở không có bình thường. probably mitral stenosis. Có thể là hẹp van hai lá. So that's important because if there is severe mitral stenosis when the baby is born, this baby may end up needing a single ventricle palliation. Bởi vì nếu như cái van hai lá nó quá nhỏ, mình không có thể là sau sinh mình sẽ không sửa chữa được theo hướng hai thất, thì bắt buộc cuối cùng mình sẽ đi theo hướng một thất. So I'm using two hands and moving all around now to try to get this mitral. There's the better view of the mitral. Ở đây chúng ta khi sử dụng hai tay chúng ta có thể tìm được một cái mặt cắt tốt để mà khảo sát cái van hai lá này. Đó. Okay. You have to go fast. Okay, so see here's the mitral valve. Van hai lá. We can measure this from Chúng here ta có to thể here đo cái vòng van hai lá từ đây qua đây. for a z-score, but here it looks better. Before it looked like it wasn't opening well. This one. Như vậy là nãy chúng ta thấy mặt cắt khác, chúng ta tưởng là cái van hoàn toàn nó không mở, nhưng trên mặt cắt này chúng ta thấy nó mở. Nhưng chúng ta có thể đo được cái kích thước vòng van, sau đó chúng ta so với cái điểm z-score nó, cái điểm Z đó, để coi thử cái vòng van này nó nhỏ tới mức độ nào. If it doesn't take long. So you can measure. Yeah, you do that. Okay. So you can measure and get the z-score. You just need to make sure it's a reproducible measurement. Chúng ta phải có một cái vị trí tốt, cái hình ảnh tốt để mà đo các nhiều gầm khác nhau nó vẫn tương đối là đồng nhất, để từ đó chúng ta có được một cái kích thước để chúng ta quy đổi qua cái z-score để đánh giá cái mức độ của cái van này nó lớn nhỏ như thế nào. Cái thằng này nó chuyển sản mà. Trong này nó chuyển sản. Cái này như đánh đá đấy. So you can see the. I'm going to show you the mitral valve. Try to show. Can you
Mình đã khảo sát được van hai lá. Đây. So here's a branch pulmonary artery. Đây chúng ta thấy nhánh của động mạch phổi. So you can see the pulmonary valve. Bây giờ chúng ta thấy van động mạch phổi này. Với cái góc này chúng ta có thể thấy được cái van động mạch phổi. Now we're seeing the pulmonary valve. So in other words, I'm going through segmentally thinking, what have I seen, what I haven't seen, but this is the pulmonary valve here. Đây là cái van hai lá, van động mạch phổi, xin lỗi. And it's small, but it seems to be moving well, and we can measure that and then get a z-score. Mình thấy nó nhỏ nhưng mà rõ ràng nó đóng mở tốt, và ở đây mình có thể đo được cái kích thước để mà tính cái z-score. But you can see it's very far from the mitral valve. So this also suggests this is a double outlet right ventricle with pulmonary stenosis and anterior malposed aorta. Mình thấy cái động mạch phổi đó, cái động mạch chủ thì nằm trước xa nữa, và động mạch phổi đó nó gần van hai lá nhưng mà nó có một khoảng cách rất là xa. Cho nên cái đó nó sẽ là có conus. Có nghĩa là bệnh nhân này nó có cái thất phải hai đường thoát và có sai vị của đại động mạch, bởi vì động mạch chủ nó nằm phía trước như nãy mình thấy, trước so với động mạch phổi. With an LSVC, a coronary sinus, and maybe a common atrium. Và chúng ta thấy đã giãn lớn cái xoang vành và cái nhĩ, có thể là nhĩ chung. Trying to open up the arch. Giờ chúng ta cố gắng khảo sát cái quai động mạch chủ. We can color it and see if we see the ductus. There's no retrograde flow in the ductus. Mình thấy là cái qua cái ống động mạch đó chúng ta thấy vẫn không có cái dòng máu chảy ngược. Dòng máu chảy theo từ động mạch phổi qua ống động mạch vô động mạch chủ bình thường. Common atrium, dilated coronary sinus, LSVC, Hai nhĩ là coi như nó gần như là tạo thành một nhĩ chung rồi này. Giãn xoang small vành. mitral valve, small aortic valve, small pulmonary valve. Cái van động mạch phổi đây, van động mạch chủ đây. You can see double outlet right ventricle, they're both coming off. Đây là thất phải hai đường thoát, bởi vì hai đại động mạch nó xuất phát từ bên phải hết. So and I think did we see the pulmonary veins? We need to make sure. I was just going through my mind. Vì khảo sát cái tĩnh mạch phổi. There's one. Đây cái tĩnh mạch phổi. So we have at least one pulmonary vein coming in right there. Thì ít nhất là chúng ta thấy được một cái tĩnh mạch phổi đổ về nhĩ rồi đó. Now it's possible if we have another vein coming way on the other side. Giống như nãy bài chúng tôi nói bên này là có tĩnh mạch phổi, thì trong bối cảnh này thì có thể nó nằm sát một cái tĩnh mạch phổi khác, nó nằm cái đầu kia, cái cực kia của nhĩ. Yeah, if we have
some pulmonary veins coming back to the left atrium and some coming to the right. That's called ipsilateral veins that goes along with polysplenia. Chúng ta thấy là đây là tĩnh mạch phổi thì có thể là một cái tĩnh mạch phổi khác nó nằm ở phía bên đối cực bên kia của cái nhĩ. So I think the message is the tough patients who are tough to scan really require you to focus on one part of the heart and optimize imaging with two hands and do one part of the heart at a time. Như vậy với mục đích trình diễn thì anh chị thấy cái thông điệp đằng sau cái ca này là gì? Thứ nhất, trong số trường hợp cái ca rất là khó thì chúng ta không thể đi theo cái trình tự mà như chúng ta mong muốn, mà chúng ta sẽ khảo sát từng cái tiết đoạn cụ thể. Sau đó chúng ta sẽ đi quanh trở lại những cái vùng nào chúng ta chưa khảo sát được và chúng ta lập tới lệch lui, dùng tối ưu hóa cái chất lượng hình ảnh và đôi khi phải dùng tới hai tay để mà giữ cái đầu dò. In this particular case, concerned about the left ventricle and mitral valve may or may not be adequate for a two ventricle repair. Với cái trường hợp này thì cái van hai lá rất là nhỏ, thất phải, thất trái cũng nhỏ thì cũng có thể nếu chúng ta tính toán kỹ ra cũng có thể là cái trẻ này có thể sửa theo đường hai thất mà cũng có thể là không theo đường hai thất. Khi đó chúng ta phải tính cái Z-score. Also, when you think about, as I'm scanning, I'm thinking what kind of surgery would we need? Right now, we would want to connect the left ventricle through the VSD all the way up to the aorta. That's very far, and that would take up a lot of room in the right ventricle. Not an easy fix. Nếu như chúng ta sửa theo đường hai thất, có nghĩa là chúng ta phải nối cái thất trái lên cái động mạch chủ. Chúng ta tưởng tượng là từ đây chúng ta đi qua vách liên thất, đi vòng lên này một cái đường rất là xa, đi qua cái động mạch chủ và nó chiếm một cái không gian rất là lớn ở trong cái thất phải. Thì điều đó rất là khó. Cái đường hầm nó rất là dài. So the most important is to detect the heart defect is there, and then we spend time evaluating the small details to help figure out what is the prognosis and what might be the surgical approach. Và như vậy là khi chúng ta khảo sát tim bào thai thì chúng ta phát hiện được cái bất thường rồi, và chúng ta phải tập trung dành thời gian để chúng ta tìm ra những cái cấu trúc những bất thường rất là nhỏ để góp phần là đưa ra cái tiên lượng cho đứa trẻ và cuối cùng chúng ta đưa ra cái hướng chúng ta điều trị phẫu thuật sau này như thế nào. The biggest what my hope is my hope this mitral valve grows well enough to be a two ventricle repair. That's the main, the biggest factor that I'm thinking about when I'm looking about this heart now. Trong trường hợp này thì tôi tập trung chủ yếu vào cái van hai lá, bởi vì tôi nghĩ là không biết là cái van này nó có thể phát triển được hay không. Nếu như cái van hai lá này nó phát triển được thì tương lai có thể chúng ta sẽ sửa chữa theo hướng hai thất, mà nếu không được thì rất là khó. So I think maybe we'll go to the next. Yes, thank you. We still want more patient and Thank you. Xin cảm ơn. Cảm ơn. Okay, this is the third and last baby to look at. Có thể là đây là cái bệnh nhân sản phụ cuối cùng trong buổi sáng hôm nay. Đó bên tì.
So this one, the baby's head is up. Đây là ngôi mâm. You can tell it's further along, lots of hair. Mình thấy được cái tóc nè. Yeah, red hair. Tóc đỏ. Không biết tên xuân không? Now, for sinus, that this baby is a little bit of a challenge. That's okay. Cái này vẫn còn khó, tương đối khó so với nãy. Hồi nãy khó nhưng bây giờ thì tương đối khó. Okay, so we need to Bây giờ mình có được cái hình tạm thôi, mình quét trước. We may have, let's see. Okay, we can go ahead. Keep on going. Okay, let me see. I'll check. Okay, it looks like a little bit better. You let me know if we... Okay, so let's see. The head's right in the way. So there's one inflow. Một cái đường vào, tức là một cái van nhị thất thôi. Đây, một van nhị Here's the thất. stomach. Dạ. Stomach, descending or IVC. Cái động mạch chủ. And look, the apex is the other direction. Cái tim thì nó hướng về hướng khác. See? So, descending or IVC stomach, but then the stomach, the heart is looking the other way. Tim thì ngoảnh mặt qua hướng khác rồi. I'm using two hands. Sử dụng hai tay nữa. I'm figuring out fetal left and right here. I haven't done that yet. Đang cố gắng coi thử cái bình trái, bình phải của cái bào thai là thế nào. There's the stomach descending our IVC. So the stomach is on, that's the right, on the bottom. The heart's on the left. The stomach's Cái dạ on dày bên phải. I don't have the third hand, but yeah, the stomach's on the right. Dạ dày bên phải. IVC is on the left. Cái tĩnh mạch chủ bên trái. Động mạch chủ. So it looks like the heart's in the left, but then the abdominal sinus is inversus. The stomach is on the right, the center is on the right. Như vậy là cái tạng của trong ổ bụng thì nó lại là đảo ngược, trong khi nó tim thì nó không đảo ngược. So I figured out the sinus. Again,
This is the real world. It's taking two hands. Đây là cái lý thuyết thì nó khác, nhưng mà đây là thực tế cuộc đời sống thực, đôi khi nó rất là khó. You can see one big inflow. Ở đây chúng ta thấy một cái van nhĩ thất duy nhất. It looks like this probably is a complete canal. Đây là một cái trường hợp có vẻ như là kênh nhĩ thất toàn phần. With a common atrium. Nhĩ chung. And we saw that the stomach was on the right, but the heart's on the left. So this is very suggestive of heterotaxy, possibly polysplenia. Cái này có thể là cái dạ dày bên phải, cái tim bên trái, có thể là theo nó là cái hội chứng đồng phân nhĩ trái. Now, very important is, again, notice that I'm focusing on what I can see. We'll leave the outflow tracts for later, but let's look at the AV canal for now. Bây giờ cái đường thoát thì mình sẽ nhìn sau, nhưng bây giờ chúng ta thấy đường vào đây. Chúng ta thấy đây là cái kênh nhĩ thất. Very important from part of the prognosis is whether there's a lot of regurgitation. Ở đây chúng ta coi thử có hở van nhĩ thất này nhiều hay không. Let's see if I can look at that with color. Giờ mình sẽ bỏ màu. I don't know if you can help me. Quick. Often the color makes the baby move. Chúng ta thấy cái màu nó có thể rối, xanh đỏ nó trộn lẫn nhau do cái bản thân. So there is not much regurgitation. Nhưng mà những gì chúng ta nhìn thấy ở đây thì rõ ràng là nó không có hở van hai lá nhiều đâu. So that's all I got from that view. Như vậy là với cái mặt cắt này chúng ta sẽ có được thấy là một cái van nhĩ thất chung duy nhất và cái không có hở nhiều. Now we want to start looking at the outflow. So it looks like there's probably going to be two valves, if you can see that. Mình thấy có hai van này. Đường thoát của đường thoát. I think there's one valve here, one valve there. Một van đây. But of course we need to do a lot to make this picture much better. Như vậy, nhưng mà chúng ta phải điều chỉnh rất là nhiều để mà khảo sát được cái van này. Okay, now this valve is looking, keep your eye on this valve. It looks like maybe it's a little abnormal. Van đó có thể là hơi bất thường chút. The baby's moving a little bit. That's the anterior valve. See, that posterior valve doesn't move as well. I want to try to open it better. This one's not opening up very well. Cái này nó mở không tốt lắm, cái van ở phía sau. See it? Let's look at that valve. Nhìn vào cái van này, nó mở có vẻ là hình vòm. But as they're both coming off this chamber, như vậy là cái động mạch này và động mạch này, hai cái đại động mạch nó đi ra từ một cái buồng thất. So it's probably another double out at right ventricle. Như vậy là một cái trường hợp thứ hai của cái thất phải hay đường thoát. Nãy chúng ta có một trường hợp, bây giờ trường hợp thứ hai. Notice how the pulmonary valve does not disappear during systole. Chúng ta thấy cái van này là van động mạch phổi và rõ ràng là trong cái thời kỳ tâm thu nó vẫn không mở, không biến mất hoàn toàn. Chúng ta thấy but there's no regurgitation. Nhưng mà không có hở. And there is lots of prograde flow.
Như vậy là cái van mặc dù nó có tăng tốc ra nhưng mà van nó qua dòng máu qua cũng rất là tốt, rất là nhiều. 3 vessel cord. You see the 2 outflows. Cái hai đường thoát này, 1, 2. Stomach's on that side, the right part's on the left. This is the aortic valve. Động mạch chủ. Right, I think. So I'm moving a lot on the mother's belly. Why don't you try going on the other side? Quay ngược bệnh nhân, sản phụ quay ngược. There's the IVC. Cái tĩnh mạch kiểu dưới. No, but this did not help. But maybe it will have made the baby move. So maybe have her. Ordinarily, I would have her go to the bathroom, jump up and down. Có thể cho mẹ đi vào đó. But I'm having her just go on one side again and then come back to us. On the left, but closer to. Quay qua bên trái lần nữa đi. Thank you. So far looking like heterotaxy because the stomach and the heart are on different sides, common atrium, or we only saw one vein, and an AV canal with double outlet right ventricle. Như vậy là tính từ theo cái phân đoạn thì tính từ dưới lên đây chúng ta thấy là có cái dạ dày với tim nó không nằm đi cùng một bên, có thể đó là cái động phân, có thể lên nữa là chúng ta thấy một cái tĩnh mạch phổi chúng ta thấy đổ về nhĩ chung, rồi cái cấu trúc là một nhĩ chung và cái kênh nhĩ thất toàn phần với van nhĩ thất không có hở nhiều, thất phải hai đường thoát và cái van động mạch phổi hơi hẹp. So here we're seeing bifurcation of the pulmonary artery. Ở đây chúng ta thấy cái động mạch phổi nó chia đôi. Into 2 branches. Branches? But I don't know if it's which is left or right and where the ductus is. So I'm seeing a bifurcation, but I need to figure this out. Ở đây chúng ta thấy cái động mạch phổi nó chia đôi nhưng mà tôi không biết là cái nào là trái, cái nào là phải và cái nào là ống động mạch, cho nên mình phải coi lại. Because with heterotaxy, the pulmonary arteries may not be in continuity. Trong trường hợp mà đồng phân nhĩ thì đôi khi hai cái nhánh động mạch phổi đó đôi khi nó không có hợp lượng với nhau, nó bị đứt đoạn và nó đi từ một cái nhánh nào khác của vào. I think I woke the baby up at least. The baby's knees are in the way. Knees and arms. This is real world. These. The best trick for this is going to the bathroom, I think. Cái tốt nhất là cho người mẹ đứng dậy đi đâu đó quanh trở lại. Could do that. What do you think? Yeah.
Thank you. Có lẽ là chúng ta nghĩ vậy làm. Dạ. Từ nãy lao gì quá anh lao